chào mừng các bạn đã trở lại với Simson Saigon Channel ha. Thì ngày hôm nay là mình với lại Kristen sẽ làm lại thay cái bộ xi lanh này mới. Thì hiện tại là trên đây là bộ xi lanh cũ của mình, là lúc trước mình có làm cái video là mình đang sử dụng bộ xi lanh là 50 mm có tứ, nghĩa là có lớn nhất rồi. Đó, thì hôm nay là sẽ thay thế nguyên một cái bộ xi lanh này để các bạn thấy này. Đây là có xi lanh mới mà Kristen gửi cho mình cách đây là 3 năm. Mặt vi lát ở trong Nam gọi là đầu bò này, rồi thay luôn một cái bộ mới luôn. Đây piston. Hello. Now we changed the cylinder, the exhaust pipe, and clean the evacuator. Yeah, very nice. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu thôi. Okay, let's go. Bây giờ chúng mình sẽ tháo bộ chế hòa khí và xi lanh cũ ra nha các bạn. Ok, xem cái xi lanh cũ này các bạn. Never reuse. Yeah, never. Chris dặn mình là đừng có sử dụng lại cái phe gài nha các bạn, tại vì nó đã bị vênh lên luôn rồi. Absolutely no go what I do now. Yeah. Because now this is broken. Chris bảo là đừng có lấy kìm giật cây ắc ra giống như anh ấy làm, tại vì làm vậy là cây ắc coi như là giục luôn, nhưng mà anh này là anh ấy biết là cây ắc của mình đã bị hỏng rồi cho nên mới làm vậy. Look, these both drop sometimes inside. Yeah. Piston cũ nè các bạn, đèn thui luôn. Ok, bây giờ anh ấy kiểm tra cái tay dên thử coi các bạn. Is it okay? Okay. The problem on your motor is, look, you have a lot of choke here. Oil. You write the wrong oil. Look. Tay dên thì ok, nhưng mà Chris bảo ở khu vực này khá là dơ, thì thấy rất là nhiều nhớt, cho nên đang nghi ngờ là do mình pha tỷ lệ nhớt là chưa có được đúng, hoặc là do là cái nhớt mình sử dụng là nó chưa có tốt. Usually it's clean in this area. This gasket is too thick. Yeah. You use a smaller one and then put the cylinder. Ron chân nòng cũng không nên là quá dày, nên là có một cái độ mỏng vừa phải thôi. Yeah, I show you in the sun. Chris đã tìm ra được cái nguyên nhân tại sao là sau này càng về sau cái xe Simson của mình nó lại càng yếu đi. Thì bạn thấy là bên trong nè, các lỗ xả phía bên trong cái nòng á nó đã bị bít đi rất là nhiều. Thì một phần là do nhớt, một phần là do là cái bô của mình á nó không có thoát hơi được tốt khi mà chạy. Lose a lot of power. Lot of power. Look. Wow. Đây các bạn coi này, nó đóng khói, đóng nhớt cỡ này nè. Ok các bạn, thì đây là trái piston MZA đi theo bộ hơi 50 MZA. Đó, là 38 nè. Còn nếu mà là cái bộ hơi zin á, của Simson á, thì là trái piston zin của nó sẽ là 37,98 nha các bạn, chứ không phải là 38 đâu. Mà bây giờ mà tìm một bộ hơi zin, piston zin như vậy thì là thôi tiền không đó các bạn. Ok, bây giờ thì lắp tất cả mọi thứ vào thôi các bạn.
Yeah, bộ hơi mới nha các bạn. Okay. Yeah. Now I need the head. Yeah. Đầu bò bên đây, bên đây. And the gummies. Over there. Or do you have a new one? Yeah, đây. Rồi giờ gắn cái đầu bò nữa lên là xong nè các bạn. Thì trong lúc Chris và bác mình là thực hiện một số cái thao tác cuối cùng cho việc lắp đặt cái xi lanh mới á, thì bây giờ mình ngồi mình tranh thủ mình vệ sinh cái bình xăng con các bạn. Thì Chris có tặng cho mình một cái bộ kit mới của bình xăng con BVF để mình thay. Thì rất là cảm ơn Chris nha. Dụng cụ này là để các bạn biết được cái thông số của cái dít-lơ của các bạn. Tại vì xài một thời gian thì cái dít-lơ nó sẽ bị bào mòn các bạn. Đó, chẳng hạn như cái dít-lơ cũ của mình nè, nó rộng tét hoét luôn chứ nó đâu có còn là đúng chuẩn 72 như zin đâu. Cho nên là bây giờ để đảm bảo canh chỉnh cho dễ thì mình phải thay lại đúng chuẩn cái dít-lơ 72. Thì tránh những cái vấn đề tiêu cực ảnh hưởng đến động cơ như trước, thì Chris khuyên mình là sẵn dịp hôm nay thay một bộ xi lanh mới như thế này thì sẵn thay luôn một bộ bô mới luôn. Thì cây bô này là cây bô MZA có thông số đàng hoàng nha các bạn. Đây, Chris bảo rằng đây là mã sản phẩm tốt nhất, gầm cao thông thoáng và cho ra âm thanh hay nhất. Thì anh ấy cũng tặng mình một cái đai ốc dùng để kết nối cổ bô với lại xi lanh, thuộc dạng là tốt nhất hiện tại, không lo bị xì nhớt. Vâng, hai ông già hỗ trợ lẫn nhau tạo lên một hình ảnh đẹp, tượng trưng cho tình hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Đức thông qua việc sửa xe Simson. Ok, và bây giờ khoảnh khắc được trông chờ nhiều nhất đó chính là lần khởi động đầu tiên sau khi được lắp đặt bộ xi lanh mới và bô mới. Dạ. Oh yes, we did it. That sounds very nice. Now we leave it. Yeah, we leave it. Nice. Wow. Now you can smell. Yeah, I can smell It's inside from the cylinder. The fat inside. Yeah. Okay. Now it's burning a bit. Yeah, because when you guys you use the fat, so now we have the smell, right? Yeah. Bây giờ chúng mình sẽ để cho xe Rodai nổ không tải trong vòng khoảng 2 tiếng đồng hồ, cho piston mới rồi nòng mới lên xuống trơn tru. 1, 2, 3. Yeah. Christian bảo là mình đang sở hữu đây là cái bô mà người Đức gửi mình, đó là một trong những cái bô làm đắt tiền. Tại vì bình thường đó là sẽ thấy có một cái đường hàng, mối hàng ở đây là giống như cái bô cũ nè, bô Trung Quốc nè, đó thì đây là không có luôn, nó láng luôn. Hoặc là có một số cái mã của người Đức cũng có cái mối hàng ở đó luôn, thì cái đó là mã rẻ tiền. Yeah, nice. Ok, bây giờ là Chris sẽ dắt xe mình ra chạy thử một vòng. Yeah, I will go. Thanh niên về nè.
Và chiều hôm đó mình đã đưa Chris đến nhà bố mẹ vợ mình để ăn mừng bằng rượu Thanh Hóa đặc sản.